COVID-19 hôm nay, số bệnh nhân ra viện gấp hơn 5 lần số ca mắc mới COVID-19. Ngày 3 tháng 10, Bộ Y tế cho biết, số bệnh nhân ra viện tiếp tục ở con số kỷ lục với 28.859 trường hợp. Trong khi đó, số ca mắc mới là 5.376 trường hợp, đặc biệt tại thành phố Hồ Chí Minh giảm sâu với 2.461 ca mắc. Tính từ 17 giờ ngày 2 tháng 10 đến 17 giờ ngày 3 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 5.376 ca nhiễm mới. Trong đó 9 ca nhập cảnh và 5.367 ca ghi nhận trong nước, giảm 110 ca so với ngày trước đó tại 39 tỉnh, thành phố. Có 2.674 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 2.461, Bình Dương, 1.283, Đồng Nai, 824, An Giang, 147, Long An, 85, Kiên Giang, 75, Bình Thuận, 73, Tây Ninh, 54, Khánh Hòa, 50, Hà Nam, 39, Đồng Tháp, 35, Cần Thơ, 33, Cà Mau, 24, Hậu Giang, 20, Quảng Bình, 19, Đắk Lắk, 17, Quảng Trị, 15, Tiền Giang, 13, Bà Rịa, Vũng Tàu, 13, Ninh Thuận, 12, Bình Phước, 12, Nghệ An, 11, Bình Định, 8, Đắk Nông, 6, Phú Yên, 5, Bến Tre, 5, Vĩnh Long, 4, Bạc Liêu, 4, Hà Nội, 4, Quảng Ngãi, 3, Hà Tĩnh, 3, Lâm Đồng, 2, Trà Vinh, 2, Bắc Giang, 1, Gia Lai, 1, Kon Tum, 1, Đà Nẵng, 1, Thừa Thiên Huế, 1, Phú Thọ, 1. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 7.401 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 808.578 ca nhiễm, đứng thứ 43 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 8.215 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 803.993 ca, trong đó có 688.618 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 12 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Phòng, Thái Bình, Lạng Sơn, Lào Cai. Có 7 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Phú Thọ, Nam Định, Ninh Bình, Bắc Ninh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: thành phố Hồ Chí Minh 397.513, Bình Dương 215.643, Đồng Nai 50.663, Long An 32.767, Tiền Giang 14.120. Về tình hình điều trị, trong ngày có 28.859 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày lên 28.859 trường hợp, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 693.797 ca, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.498 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.318, thở oxy dòng cao HFNC 1.092, thở máy không xâm lấn 248, thở máy xâm lấn 814, ECMO 26. Về số bệnh nhân tử vong, trong ngày ghi nhận 114 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 79, Bình Dương 20, Đồng Nai 4, Tiền Giang 4, Kiên Giang 2, Tây Ninh 1, Đồng Tháp 1, Cần Thơ 1, Bình Thuận 1, Bạc Liêu 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 155 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 19.715 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 136 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 30 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 2 tháng 10 có 979.585 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 44.637.911 liều, trong đó tiêm một mũi là 34.155.519 liều, tiêm mũi 2 là 10.482.392 liều. Liên quan đến chùm ca bệnh tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, đến nay đã có 32 ca nhiễm, trong đó thành phố Hà Nội 25, Nam Định 3, Hà Tĩnh 2, Hưng Yên 1, Hải Dương 1. Có 16 trường hợp là người nhà bệnh nhân, 10 trường hợp là bệnh nhân, 5 trường hợp là nhân viên làm việc tại bệnh viện và một trường hợp khác lây nhiễm liên quan. Cơ quan y tế thành phố Hà Nội đã tiến hành lấy 9.677 mẫu xét nghiệm, trong số 7.821 mẫu có kết quả, phát hiện 25 mẫu dương tính, còn lại 1.856 mẫu đang chờ kết quả. Trong ngày
Bệnh viện Việt Đức đã đưa khoảng 140 F1 có liên quan đến các ca nhiễm Covid-19 đi cách ly tập trung tại huyện Chương Mỹ, Hà Nội nhằm giảm bớt việc lây nhiễm chéo.